Kính thưa quý vị, để liên tục chương trình đến bài Diệu Pháp Quang Minh. Sau đây Đức Thầy vừa nói chuyện thiên cơ, vừa tuyên dương Phật Pháp, vừa mặc khải sứ mạng của Ngài ở cõi Ta Bà này. Những điểm then chốt mà Ngài muốn khéo léo nhắc nhở là bổn phận người công dân đứng trước cảnh quốc gia quân đạo. Nhưng sở dĩ Ngài phải nhắc nhở một cách khéo léo như vừa nói là chính vì lúc bấy giờ đời Lan Xa thống trị, phép nước nghiêm hình. Nếu phát biểu một cách rõ ràng thì khó mà có được cơ duyên truyền bá. Vậy kính mời quý vị cùng theo dõi bài Diệu Pháp Quang Minh của Đức Thầy. Kính thưa quý vị, chương trình ngâm lại thi văn hôm nay do hai độc giảng viên thực hiện, Đoàn Thị C, Nguyễn Thị Kim Phụng. Nam mô A Di Đà Phật. Gươm trí hoài từ bi chớp nhón, bóng quang âm ngày tháng dập dồn. Ta thừa dân sắc lệnh thế tôn, khắp hạ giới truyền khai đạo pháp. Tùy phong hòa dân sanh phù hợp chấp bút thần, tà ít bốn kinh. Bởi luật trời mở rộng thinh thinh, tri phong dò bất kỳ chuyện kiếp. Dông hồng lạc kim chi ngọc mơ dịp này đời dời, nhiều sự thấp hèn. Từ ngàn xưa Phật Pháp gài then, nên ít kẻ tu hành đắc đạo. Ta cũng tỏ đôi lời khởi khảo, ngâm cảnh đời tâm não bắt cuồng, hiểu điên khùng bàn rải như muôn khùng đạo đức, khùng câu tuyệt diệu. Khùng toan bi tâm dương cơ trơ liệu, khùng quyền cơ khùng đạo thất ca. Hơi bút thần dẹp lũ cáo xà, loài độc địa tôn trừ dứt nọc. Nói tục cổ sát khùng để tóc, phải đua chen tập tanh ông cha. Mong dương trần tinh giấc nam kha, trừ vật dục trì chân bất hoài. Cặp mắt thanh dòm xem tứ hải, thương hồng trần mượn xác tái sanh. Bởi vì đời dân vật cạnh tranh, nên câu sẽ cùng nhau thắm nào. Xa chi kẻ ngu ngạo, vì trên đời nhiều hạng khác nhau, đấng trung thần và ngọc ước ao. Người bội phạm ghét dơ đạo lý, khùng cảm ơn
truyền câu hồi gì, thà làm hiền mà biết non sông. Điện như ta điên giống tiên rồng, điên gỡ ách xích xiềng thế tục. Chuông linh khưu ba hồi dục thúc, đờn lôi âm khởi đều êm tai. Con lành duyên khá trở gốc hài, điên quyết chi dắt người lánh tục. Đạo mở cửa bài câu minh một nước mà tươi tắt ở lòng phàm. Cõi trung ương luân chuyển phương Nam, mở hội thanh chọn người trung yêu. Tự vì nước còn ghi linh miếu thác, vì đời thành sự danh biên. Mũ canh ở chuồng đại giáp mang hiên, tùy thô kịch mà tâm chánh trực. Nước văn minh chế đồ ấy đực, màn trao tria xác thật thanh bay. Cảnh dương trần khó sánh bồng lai, về thiên cảnh say mùi rượu thanh. Chén quỳnh tương gác đều gái ngành, vui tinh thần bài biện ở cuộc cờ. Khi thừa nhàn trói ở dòng ngâm thơ, bài thi phú thăng qua thời thế. Xuống dương gian ân ở điên nào nề, chốn ở hồng trần đuốc quê cho nam nhi xưa mặc râu mài, hàng phụ nữ dồi câu trinh liệt. Ráng bắt chước những trang tuấn kiệt, gái anh hùng xưa có trưng dương. Đôi quân tàu cứu vớt quê hương, rửa sông hằng thù chồng dốc trà. Xưa châu sang thanh long phải ta ngắn sư đồ, đặng cứu ngẫu nói cho đời rõ biết khùng điên. Điên vẫn bị điên câu ái quất, giết một ngọn lười này một tấc, đem đào lành ban rải nơi nơi. Mang chờ trong ba tánh thành thơi, khắp bốn biển liên dây hòa hào. Rừng bác ai điên đời biến ảo, điện như ta vì đạo vì dân. Điện tu cầu quân thánh rải ân, cho bốn biển ở giờ
dân lành được hưởng. Điên dẹp gáp âm thanh sắc tương tầm vô gì kim cảnh niết bàn thuyền từ bi thẳng cánh lướt sang qua đồng độ giấc người hữu đức bởi ai hà gươm linh sớm dứt lòng bồ đề sắc đa giám cần cả tiếng kiều lớn nhỏ đại huynh nói chi ấy sửa sang thời thế trời qua bụi chinh chinh vừa xây chờ ít lâu cũng lần về tay lúc quỳnh hôn đèn trí soi đầy tìm nẻo thẳng đi về cực lạc điên đàm luận ít câu dốt ơi nát mong chị anh bàn bạc thế nào lời dân thô ý kiến ơi chẳng cao nội quan cảnh tâm vô kỳ vật đường đạo đức bước đi từ nấc ở ngoài quan hình bất chấp kỳ hình phải ở bền lòng chặt neo sắc đinh răng kiếm chữ bất sanh bất diệt chúng sanh mê nên đem pháp thuyết giải thoát rồi pháp bất khả dùng nương gia đình kính trọng còi thung lo nâng đỡ trong ngày tuổi hạc thân điên khùng thế gian tạm xác chén rượu nồng chẳng nếm mà sai sai lời mê lết mết tối ngày sai đạo pháp sai mùi hương khói biết chừng nào chúng sanh vượt khỏi bể ai hà rứt bỏ vẹn lao sai như xưa nhầm quỳnh bào trần di ngũ sai câu thành tựu quyết đưa chúng về nơi non thứ tạo lư bồng ngõ hỏi quân tiên khương từ nha sông gì còn phiền câu không ngành chờ non phùng gai thuyền ba nhà ta cầm tay lái quyết đưa người khỏi bên sông mê nên phải đành mang lúc làm hài mặc ba tánh khen chê cũng phải chi quân tự lòng nhân giảng đại dốc làm sao rõ mặt tăng bồng
nghiêng hai vai gánh nặng non sông, vớt trăm họ lầm than bể khổ. Duy như loại sanh cầm hồ thô, còn thương nhau lại huống chi người. Đứa ai lòng sao chẳng hổ người, đáng thua thẹn với cây cùng cò. Dấu bút tích tuôn bay theo gió, học sách kỳ phỉ bán ông cha, thấy dân tình xem giảng ngâm nga, lão xót già đôi lời trần tô. Đức Hồng Thanh người sanh nước lộ, ngài còn xưng cuộn quyên giả hồ. Xa chi lời đạo chích tục thô, kẻ ngu xuân khi người nhân đức. Danh hiền sĩ non sông nấu nước, giả như hồi chiến quốc xuân thu. Thầy mạnh ra dùng đạo châu du, lúc thập bát chư hầu rối loạn. Bậc thánh nhân công lao chẳng ơi chán, huống chi ta nào dám than gian. Thấy đời mê chưa rõ Phật đàn, nên tỏ ý khắp nơi đặng biết. Coi ai có chưa bầu nhiệt quý, cứ dùng đạo màu cứu vớt sanh linh. Nếu để chờ sấm nổ gian thinh, e ba tánh ăn nặng đã muộn. Gian giới cài ra đà bông cúng, ít có người khám rõ cơ quyền. Ta dừng tay chờ đợi linh thiên, Đức Ngọc Đế sự phân cho chung. Đêm dài dặn càng dầu tim lùng, chẳng thấy ai tìm kim bóng trăng. Để làm cho mất bùng chỉ hằng, nơi cung nguyệt chờ trong mòn già. Thiếu chi kẻ đằng chim bé ná, hiểm bao người đằng cá quên nôm. Ưa đồ ngon đúc nhét đầy mồm, chẳng thèm kể cha hiền trong đời. Trương ban xương đành quên nhân ngợi nở phụ phàng, vua tông khâm tôm. Xem chuyện xưa mà bắt hết hồn, gom cho kẻ thay lòng đối già. Gã tầng coi ít ai còn lạng,
dụng thần, viết thác nhạc phi. Thượng trung thần ghét nịnh mặt lì, giam thiết kế hại tôi lương đông. Thoa hiên đê có nhà họ đồng, cũng chuyên quyền muộn tim gian sang. Nhờ tư đồ thiết lập liên hoàn, nghiệp nhà hơn mới an một lúc. Cảnh gian nan như lưu hoàng thúc hòa ở nhờ viên thiệu dung thân. Hoàng công hầu gìn chặt nghĩa ân, vượt năm ai về thăm huynh ở trường. Kẻ nghĩa khí thiên kim vàng lượng, lũ nịnh thần sách sử nào khen. Xem tích xưa thẹn với bóng ở đèn, đời lắm kẻ đầu trâu mặt ngựa. Coi sự sống như tiếng nữa nữa mới mồi thân, như cá lục châu sao chẳng lo thức tình hoài đầu, cho khỏi thẹn với người thiên cổ. Cấp cô độc là nhà bá hộ, còn đành lòng bổ thi xả thân. Chớ vinh qua phú quý chẳng cần, miễn hiểu đạo hơn là châu bao. Chẳng sớm lo chần chờ sợ lão e sau này tâm não ở đoạn trường. Lũ ở giang hùng mang lấy quà ương, trời đất sự những người bội phàm. Phải trói dây nương dây hùng trang, chữ đại hùng đại lực từ bi, vậy mới trang quân tử nam nhi. Thần dốc vẹn hai câu ngay thào, đời cũng lắm bao người giá áo, nương bá vinh nhiều hàng túi cơm. Thấy dần ngủ trong già săn hầm, quyệt kim thế đặng con lừa dối. Ngọn bút sắc chỉ đường người tôi, gầy kim càng đưa chúng lên đàn. Kiếp đường theo trực chỉ tay phan, đến cực lạc tìm nơi an dường. Dẹp cây cao dùng cây thiện trường, lánh tà bà cõi thế đua chen. Được vinh qua khinh bị kẻ hèn, bạn phán bạn như người bụi kìm. Trên mặt đất hạng người ấy hiếm, thấy tiền mùa
giữa dòng. Nhìn trình hâm lão bắt mũi lòng, than cặn kè kiều dân sớm tình. Viết ít câu cho đời ngắm dình phận tài sơ, xin hãy thứ tha. Yêu nhân sanh trói dòng hùng ca, tạm nghiêng bút vẽ tranh thế tàu. Trong ba tanh nhìn xem châu đau, mà chớ vội vàng chê lão ngu si. Rạch lãng tâm những đứa vô nghị, nhắc sơ tết người xưa trong sự. Khuyên ba tanh vàng dân dình giữ lão chúc cầu thiên hạ thái bình. Đứng trung can hành thiện truy kinh, mong trên dưới cùng nhau thảo thuận. Đã thấy lộ cơ trời báo ơn, ở việc loài gian tầm kiếm con tiên. Nở hồng trần túc trái tiền khuyên, ta quyết dẹp cứu nàng dương thế. Nói chỉ đức hoàng phan luật chế, đời không hay những ở việc xa vời. Gặp cơn mưa ta hãy cho tới, lúc hàng nắng từ bi giúp non. Cảnh thế tạo càng ngày thoáng mòn, giống di trùng thường đục phổi tim. Đến cơn đau phương thuốc phải tìm, gặp biển thước qua Đà Lai thế. Kim giới cổ nhìn xem thấy hại, sợ có ngày hoạch tội ư thiên. Nẻo đột trong càng to cơ quyền, mật đã càng lòng yêu chẳng màng. Ai coi qua xin đừng bỏ làng, gắn công trình vạch lá tìm sâu. Nay dương trần gặp buổi mưa ngâu, phải sớm hứng giọt sương đông hà. Điên nhân nghĩa điên gì đạo cả, thôi chào đời khép cửa buồn duyên. Có thiện căn sớm lại cửa thiền, câu niệm Phật chờ ngày chung cuộc. Nam mô Định Tâm Vương Bồ Tát Ma Ha Tát, Nam mô A Di Đà Phật.